Một cái lạ bằng tạ cái quen, chỉ vì cái tính ham vui mà anh Bảy Nhọ đã phải lấy vợ sớm. Không ngờ vui đâu chưa thấy anh đang phải cắt xén tiền do chính mình làm ra. Sau khi gom góp đủ thì anh cũng tạo dựng được cơ ngơi riêng cho mình. Một sa mạc thu nhỏ với đủ nắng, mưa, gió bão với những loài con trùng đặc trưng của vùng sa mạc. Chúng ta cùng theo chân Bảy Nhọ nhá. Nhắc đến sa mạc không thể thiếu cát và xương rồng, vì thế anh đã trộn một ít cát với đất để tạo ra tầng địa chất trông y như thật. Phần trên cùng không thể thiếu những tảng đá nhỏ và những cây xương rồng. Là trời cái gai của nó mới nguy hiểm làm sao. Sau 3 ngày tiêu tốn một đống tiền thì cũng đã hình thành lên được cảnh quan của môi trường vùng sa mạc. Giờ thì Bảy Nhọ nhanh chóng thả vào những loài sinh vật để thêm phần sinh động. Đầu tiên anh Nhọ thả ấu trùng bọ tôm nhảy và bọ cánh cứng vào. Với đội quân đông đảo chúng ngay lập tức kiểm soát khu rừng. Tiếp theo đó là bọ chét nhiều đốm và bọ chét ngựa vằn. Đã cái lư nhìn nó mới sặc sỡ làm sao. Nếu bạn chọn bọ chét nhiều đốm thì comment 333, chọn bọ ngựa vằn thì comment 666, không chọn gì comment 555 nhá. Anh Bảy Nhọ vừa thả chúng vào, ngay lập tức bọn chúng đã phân chia vùng lãnh thổ rồi. Nhưng đây mới là sinh vật đứng đầu chuỗi thức ăn ở cái sa mạc này. Sang ngày thứ 50 khi môi trường đã ổn định mọi thứ đều phát triển, loài bọ chét bắt đầu bùng nổ dân số, nhưng thay vào đó loại bọ chét nhiều đốm gần như đã tuyệt chủng. Điều gì đã xảy ra với chúng? Hóa ra việc sinh sôi nảy nở quá mức của bọ cánh cứng và sự thiếu hụt thức ăn, vì thế những con bọ chét đốm đã thành nguồn thức ăn của chúng. Chẳng mấy chốc thì nó chỉ còn cái vỏ không khô không khốc. Để duy trì được sự cân bằng của chuỗi thức ăn và tránh việc bọ cánh cứng phát triển mất kiểm soát, phải cần một sát thủ của vùng hoang mạc này. Anh Bảy Nhọ đã nhanh chóng bỏ chiếc bọ cạp vàng hung ác này vào trong, với nọc độc luôn thường trực trong cơ thể và chiếc kim được tẩm thuốc độc vừa đủ để kết liễu sinh mạng của bất cứ đối thủ nào. Bảy Nhọ vừa thả nó vào trong thì ngay lập tức một bé bọ cánh cứng đã phải hạ gục xuống dưới chân của nó. Sau khi ăn no, nó sử dụng mọi giác quan hoàn hảo của mình tìm nơi để đào hang làm căn cứ địa của mình. Nhìn bên ngoài nó rất tầm thường, nhưng bên trong nó sâu đến cỡ nào. Đây là nơi trú ngụ vào ban ngày, nhưng vào ban đêm, khi bọ cạp vàng được chiếu dưới ánh sáng cực tím, toàn thân của nó sẽ phát ra một màu xanh phản quang cực nổi bật với ánh sáng phát ra từ cơ thể, giúp chúng dễ dàng di chuyển và dễ dàng quan sát con mồi hơn. Sau 60 ngày chúng đã đứng đầu trong chuỗi thức ăn và kiềm chế lại sự bùng nổ của bọ cánh cứng. Để tránh việc mất sự cân bằng, Bảy Nhọ tiếp tục chi thêm tiền mua thêm những con bọ xanh này. Nhìn đủ vậy thôi nhưng nó có 3 siêu năng lực. Đầu tiên, chiếc bụng bầu kia chứa một lượng nước giúp có thể sống sót qua hàng thế kỷ mà không cần một giọt nước nào. Thứ hai là chúng tạo ra tinh thể màu trắng này để tránh ánh nắng mặt trời, và siêu năng lực cuối cùng chúng là bộ giáp chống lại mọi kẻ thù và bảo vệ chúng thoát khỏi bão cát và gió sa mạc. Anh Bảy Nhọ hứng thú thả chúng vào trong để lập lại trật tự đô thị, thì không may một con bọ xanh này đã đi ngay vào hang ổ của bọ cạp. Ánh mắt ta chạm nhau, hóa ra con bọ xanh này nó đang đi gạ tình các bạn ạ. Thấy bọ cạp đang đứng bất động chờ mình, thế là bọ xanh nhanh chóng tiến lại gần. Dường như ban ngày bọ cạp không hứng thú thì phải nên không động tĩnh gì. Thấy vậy bọ xanh đã quay đầu bỏ đi chờ cơ hội đến đêm cho nó phấn khởi. Trời đã dần chuyển tối để cho phần ly kỳ và kịch tính. Anh Bảy Nhọ đã tạo ra những cơn mưa nhân tạo, mưa đổ như chút nước, ngay lập tức nước trong bể dâng lên khắp nơi. Sau cơn mưa trời lại sáng, mọi sinh vật như được tiếp thêm năng lượng mới nhanh chóng đi tìm thức ăn. Các bạn có tin được không? Trong môi trường nhân tạo mà anh Bảy Nhọ có thể làm cho bông hoa này nó nở được mới kỳ diệu chứ. Sau 63 ngày dưới hồ nước sâu, những quả trứng nhỏ nằm dưới cát nhiều ngày bất ngờ nở ra, nhưng đây là trứng của loài nào nhỉ? Hóa ra là của con tôm lò xo này đây. Để thêm phần phong phú loài thực vật nơi đây, anh Bảy đã cho thêm giống của loài đậu nhảy Mexico, như cái tên của mình. Sau khi được cho vào chúng đã nhảy tới nhảy lui để tìm nơi trú ẩn. Hóa đây là kén của một loài bướn với hình dạng bên ngoài giống một loài hoa. Ngày thứ 72 đã trôi qua, các loài giáp sát nhỏ đã phát triển trông thấy. Những ấu trùng của tôm lò xo đang lớn dần. Dưới tầng sâu hơn của đáy hồ, có một con tôm lò xo trưởng thành đang ẩn lấp. Sau khi tiêu hết tiền, không còn tiền đóng tiền nước để cấp cho vùng hoang mạc này, mực nước trong hồ giảm đi trông thấy. Vì thế các loài sinh vật nhanh chóng đẻ trứng để duy trì lòi giống. Con tôm lò xo nhanh chóng đào một hố cát rồi đẻ trứng chờ đợi mùa mưa năm sau khi mực nước dâng lên, và cuộc đời của nó sẽ bán muối sau vài ngày đây thôi. Vì thiếu nước dường như mọi thảm thực vật trong khu sa mạc này dường như đã ngừng hoạt động. Do con vợ ở nhà thèm canh nghêu nên hôm nay anh báo phải đi đêm đi hôm để tìm nghêu cho vợ. Hành trình này có vẻ khá là gian nan khi xung quanh anh trai chẳng có cái éo gì ngoài bùn. Đang đi thì ánh mắt anh va phải một cái tổ của con gì đó nhìn rất giống bánh xe mẹc. Đúng là mỹ lực của xe sang đến mấy con vật cũng khao khát có được. Để công cuộc bắt hải sản dễ dàng hơn, anh trai này mang theo một chiếc hộp mì chính để làm mồi nhử chúng, kèm theo một chiếc xẻng nhỏ cầm tay để đào. Sau khi đổ mì chính xuống, có vẻ đã dụ được một em đang lúc nhúc dưới đống bùn kia. Với khả năng máu liều nhiều hơn máu não, anh thanh niên dùng xẻng múc xuống lớp bùn và thành công tóm cổ được em nó lên. Em này trông hơi độc lạ nghen, chắc là gốc Bình Dương rồi. Ui cha mẹ ơi, với cái tính ăn bẩn sống lâu, anh báo chỉ rửa qua với nước và ăn sống trực tiếp. Cái nết ăn này thì Giang Lếch cũng phải kêu một tiếng sư phụ. Một lần nữa vì sức hút của mì chính mà một con sò béo ngậy lại nằm trong tay anh. Tôi nghi ngờ em này ăn nhiều mì chính nên mất trí nhớ, quên mất cách trốn thoát khỏi anh trai. Hôm nay anh này có vẻ bội thu khi đào được hết em này đến em khác. Giống này có vẻ thích vùi mình vào vũng bùn mà chỉ có mì chính mới dụ được em nó thôi. Sau một hồi đào bằng cả tính mạng, anh báo đào lên được một em ốc ngọc. Hình dáng của mấy em này thì không khác ốc thường là bao, ngoại trừ kích thước khá to và nhìn thấy em này thì có thể đoán được là thủy triều sắp lên.
May cho anh trai là thủy triều mùa này nước khá thấp, không thì anh này chắc trôi sông. Đồ đạc của anh trai lúc này cũng chìm trong nước. Không nản chí anh trai lại dùng bột mì chính để đi dụ tiếp mấy em ốc ngọc khác, chẳng mấy chốc anh đã thu được cả túi. Lần này thì về nhà hoạt động hết công suất rồi đây. Sau khi có một đêm bội thu, anh trai mang hết chiếm lợi phẩm về, những con nghê thì bỏ vào nồi để hấp, còn những con ốc anh sơ chết làm sạch rồi thái lát làm sashimi, và không quên bóp chúng cùng với muối để cho nó ra hết nhớt và làm sạch nhá. Còn phần nghê luộc vừa nãy anh tách vỏ lấy nhân để đem đi xào mì hải sản ngon hết nấc. Sau một hồi toát mồ hôi đít thì anh đã có 2 món lót bụng. Đến đây Gấu chắc xin kết thúc video. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.